Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bị bắt gặp nắm tay nhau khi đi mua sắm. Cư dân mạng xôn xao, đồng thanh, mong họ tái hôn đi. Một buổi chiều yên bình ở Thượng Hải, cánh săn ảnh bất ngờ chụp được loạt hình ảnh khiến cả làng giải trí Hoa ngữ chấn động. Trong những tấm ảnh ấy, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng được mệnh danh là tiên đồng ngọc nữ, xuất hiện cùng nhau tại một trung tâm thương mại cao cấp. Điều đặc biệt là họ không chỉ sánh bước cạnh nhau, mà còn nắm tay thật chặt giống hệt như ngày còn mặn nồng. Hình ảnh ấy được tung lên mạng chỉ sau vài phút, ngay lập tức leo top tìm kiếm Weibo, trở thành chủ đề bàn tán nóng nhất ngày. Người hâm mộ vỡ òa, phải chăng sau bao năm xa cách, cuối cùng họ cũng tìm thấy nhau lần nữa. Điều khiến cư dân mạng xúc động không chỉ là cái nắm tay, mà còn là cách họ nhìn nhau. Trong đoạn clip ngắn ghi lại cảnh này, có khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong khẽ quay sang, ánh mắt dịu dàng dõi theo Lệ Dĩnh, còn cô, dù đeo khẩu trang, nhưng đôi mắt cong cong đã tố cáo nụ cười ẩn giấu. Hai người bước đi giữa dòng người tấp nập, không né tránh ống kính, cũng không vội buông tay như sợ người khác hiểu lầm. Chính sự tự nhiên ấy khiến ai cũng tin rằng giữa họ không chỉ còn là mối quan hệ cha mẹ của con trai, mà có lẽ một ngọn lửa cũ đang được thắp sáng. Chỉ vài giờ sau khi loạt ảnh lan truyền, hashtag Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong nắm tay đã vượt mốc hàng trăm triệu lượt đọc. Dưới phần bình luận, hàng ngàn fan đồng loạt để lại lời nhắn mong họ tái hôn đi, thật sự rất xứng đôi, đây là cặp đôi mà tôi vẫn luôn tin rằng duyên chưa dứt, vì con trai, vì tình cảm, xin hãy cho nhau thêm một cơ hội. Điều thú vị là không chỉ fan hâm mộ mà ngay cả những khán giả trung lập vốn thường thờ ơ trước chuyện đời tư nghệ sĩ cũng bày tỏ sự ủng hộ. Bởi với họ, hình ảnh một gia đình trọn vẹn, hạnh phúc luôn mang lại nhiều cảm xúc đẹp đẽ. Để hiểu vì sao cư dân mạng lại mong mỏi đến vậy, cần nhắc lại chuyện tình từng khiến cả showbiz ngưỡng mộ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bén duyên trên phim trường, từ bạn diễn trở thành tri kỷ, rồi công khai tình cảm trong sự bất ngờ của công chúng. Chỉ sau một thời gian ngắn, họ đăng ký kết hôn, rồi đón con trai chào đời. Thời điểm ấy, người hâm mộ gọi họ là cặp đôi cổ tích bởi cả hai đều là những ngôi sao hạng A, nhưng lại chọn nhau một cách giản dị, không phô trương. Thế nhưng, chẳng bao lâu, tin ly hôn của họ khiến công chúng bàng hoàng. Nhiều nguồn tin cho rằng nguyên nhân là do khác biệt trong lối sống, áp lực từ gia đình và sự bận rộn của sự nghiệp. Dù cả hai chưa từng công khai trách móc nhau, nhưng người ta vẫn thấy trong mắt Triệu Lệ Dĩnh một nỗi buồn khó giấu. Ngày công bố chia tay, dư luận ngập tràn sự tiếc nuối. Không ít người đã thốt lên, nếu họ không thể đi cùng nhau thì còn cặp đôi nào xứng đáng hạnh phúc đây. Điều an ủi duy nhất sau ly hôn là cả hai vẫn giữ mối quan hệ bạn bè tốt đẹp để cùng chăm sóc con trai. Thỉnh thoảng, cánh săn ảnh vẫn bắt gặp họ đưa con đi chơi, đi học. Và có lẽ, chính những khoảnh khắc chung ấy đã khiến tình cảm xưa âm thầm nhen nhóm lại. Một số fan còn tin rằng, con trai chính là cầu nối, là sợi dây kéo bố mẹ về gần nhau hơn. Nhiều cặp vợ chồng ly hôn trong showbiz vẫn có thể xuất hiện bên nhau vì con cái, nhưng nắm tay thì lại khác. Nắm tay là hành động gợi cảm xúc thân mật, là cách khẳng định rằng giữa hai người vẫn tồn tại một sự gắn bó đặc biệt. Chính vì thế, khi nhìn thấy họ siết chặt tay nhau giữa nơi công cộng, cư dân mạng không còn coi đó là sự xã giao bình thường, mà là dấu hiệu cho thấy mối quan hệ này đã bước sang một giai đoạn mới. Báo chí Trung Quốc cũng nhanh chóng nhập cuộc, một số tờ báo nhận định có thể cả hai đang thử cho nhau một cơ hội, không loại trừ khả năng đây là cách họ ngầm thông báo tin vui. Ngay cả khi chưa tái hợp, việc họ thoải mái nắm tay nhau đã là minh chứng cho mối quan hệ tốt đẹp. Trong khi đó, một số nhà bình luận lại thận trọng hơn, cho rằng có thể đây chỉ là hành động tự nhiên, chưa đủ để kết luận về việc tái hôn. Tuy vậy, hầu hết đều đồng ý rằng hình ảnh này mang đến hy vọng và năng lượng tích cực. Đối với khán giả, nhất là những ai đã theo dõi họ từ ngày đầu yêu nhau, hy vọng tái hôn không chỉ xuất phát từ tình cảm dành cho thần tượng, mà còn từ khát khao về một gia đình viên mãn. Có fan đã viết, chúng tôi đã từng đau lòng khi họ ly hôn, giống như chứng kiến một câu chuyện cổ tích bị gãy đôi. Giờ đây, Nhật có thể viết tiếp cái kết, mong đó sẽ là một kết thúc trọn vẹn. Câu hỏi lớn nhất hiện tại chính là, liệu họ có thật sự tái hợp? Không ai có thể chắc chắn, nhưng rõ ràng, cái nắm tay ấy không đơn giản chỉ là một cử chỉ xã giao. Nó mang theo hy vọng, mang theo ký ức, và có thể mang theo cả lời hứa ngầm rằng họ sẽ cố gắng một lần nữa. Trong làng giải trí đầy biến động, nơi tình yêu thường mong manh trước ánh đèn sân khấu, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một bản tình ca dang dở. Người ta đã từng tiếc nuối, đã từng rơi nước mắt, nhưng giờ đây, họ lại có lý do để tin tưởng. Cái nắm tay trong một buổi chiều yên bình có thể trở thành cột mốc mở ra một chương mới. Và nếu một ngày nào đó, họ thật sự thông báo tái hôn, thì chắc chắn đó sẽ là khoảnh khắc khiến hàng triệu con tim cùng vỡ òa hạnh phúc. Một buổi chiều cuối tuần ở Thượng Hải, giữa dòng người tấp nập tại một trung tâm thương mại sang trọng, một khoảnh khắc hiếm hoi đã được ống kính cánh săn ảnh ghi lại.
Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên được mệnh danh là nữ thần màn ảnh Hoa ngữ, xuất hiện giản dị nhưng thanh lịch. Sánh bước bên cạnh cô là Phùng Thiệu Phong, gương mặt quen thuộc của điện ảnh và truyền hình Trung Quốc. Điều gây bất ngờ nhất, họ nắm tay nhau thật chặt, không phải khoảnh khắc hời hợt, không phải cái chạm vô tình, mà là sự siết chặt rõ ràng như một hành động khẳng định mối liên kết thân mật. Chỉ vài bức ảnh được tung lên Weibo đã đủ để tạo ra một cơn bão truyền thông. Hàng triệu lượt chia sẻ, bình luận và phân tích tràn ngập các diễn đàn. Trong đoạn clip được ghi lại, người ta thấy Phùng Thiệu Phong chủ động bước chậm lại để tay mình tự nhiên đan vào tay Lệ Dĩnh. Cô không phản kháng, ngược lại còn nắm chặt hơn khi đi qua chỗ đông người. Cư dân mạng lập tức đặt ra vô vàn giả thuyết, phải chăng cả hai đã tái hợp bí mật, hay đây là lần đầu tiên họ công khai ngầm với công chúng. Có lẽ họ muốn dành cho con trai một mái ấm trọn vẹn. Điều khiến fan xúc động nhất là ánh mắt. Trong video, dù đeo khẩu trang, nhưng rõ ràng có khoảnh khắc Lệ Dĩnh quay sang nhìn Phong, đôi mắt cong cong như đang cười. Còn Phong, ánh nhìn của anh đầy dịu dàng, y hệt như thời điểm hai người còn đang yêu. Hashtag thăng Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong nắm tay nhanh chóng đạt hơn 1 tỷ lượt đọc trên Weibo. Chỉ trong vòng vài giờ, hàng chục nghìn bình luận xuất hiện, mong họ hãy tái hôn đi, quá đẹp đôi rồi. Không phải chỉ vì fan mong, mà con trai họ cũng xứng đáng có gia đình đầy đủ. Đây chính là khoảnh khắc khiến tôi tin vào tình yêu lần nữa. Điều thú vị là, ngay cả những khán giả từng không quan tâm đến chuyện đời tư nghệ sĩ cũng bị cuốn hút bởi hình ảnh ấy. Không chỉ là chuyện riêng của một cặp đôi, mà còn gợi nhắc đến giá trị của tình yêu, sự tha thứ và hy vọng trong hôn nhân. Để hiểu rõ vì sao cái nắm tay lại gây xúc động đến vậy, cần nhắc lại hành trình tình yêu nhiều cung bậc của họ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gặp nhau trên phim trường, từ đồng nghiệp trở thành bạn bè, rồi bất ngờ công khai kết hôn trong sự ngỡ ngàng của dư luận. Họ đón con trai ra đời, tưởng như sẽ viết nên cái kết đẹp như cổ tích, nhưng sau đó, tin ly hôn ập đến, không cãi vã ồn ào, không đấu tố nhau, chỉ là một thông báo ngắn gọn. Song nỗi tiếc nuối thì ở lại trong lòng hàng triệu người hâm mộ. Dù họ chưa từng tiết lộ rõ lý do, nhưng báo chí và cộng đồng mạng vẫn đưa ra nhiều phân tích khác biệt về lối sống. Lệ Dĩnh giản dị, kín tiếng, Phong lại sinh trưởng trong gia đình giàu có, quen sự thoải mái, áp lực từ công việc, cả hai đều ở đỉnh cao sự nghiệp, thời gian dành cho gia đình ít ỏi. Tác động từ gia đình hai bên, những tin đồn về mẹ chồng nàng dâu từng khiến dư luận bàn tán. Dù nguyên nhân là gì, thì sự chia tay ấy để lại khoảng trống không dễ lấp đầy. Sau khi ly hôn, cả hai vẫn thường xuyên xuất hiện bên nhau trong những dịp đặc biệt của con trai. Không ít lần, cánh phóng viên bắt gặp họ đưa con đi chơi, cùng nhau chăm sóc và giáo dục bé. Có lẽ, chính nhờ tình yêu dành cho con, họ không bao giờ cắt đứt hoàn toàn mối dây liên kết. Và có thể, cũng chính vì con trai mà hôm nay, họ lại một lần nữa nắm tay giữa chốn đông người. Các nhà báo và chuyên gia bình luận cũng nhanh chóng phân tích, một số cho rằng đây là tín hiệu rõ ràng về việc tái hợp. Số khác lại thận trọng, khẳng định chỉ khi họ chính thức công bố mới có thể khẳng định chắc chắn. Tuy nhiên, hầu hết đều đồng ý rằng hình ảnh này mang đến năng lượng tích cực, khiến dư luận bớt hoài nghi vào hôn nhân showbiz. Không chỉ là cái nắm tay, trong clip còn có một khoảnh khắc khiến fan soi ra. Phùng Thiệu Phong cẩn thận chỉnh lại túi xách trên vai Triệu Lệ Dĩnh khi nó bị lệch. Hành động nhỏ nhưng đầy quan tâm và ân cần. Có lẽ tình cảm thật sự chưa bao giờ mất đi, nó chỉ bị che lấp bởi những áp lực, những khoảng cách mà giờ đây, khi thời gian trôi qua, cả hai mới nhận ra điều gì quan trọng nhất. Khi hai người từng yêu nhau sâu đậm, từng cùng nhau xây dựng gia đình, thì ký ức sẽ luôn còn đó. Và đôi khi, chỉ một ánh mắt, một cử chỉ, cũng đủ để đánh thức tất cả. Cái nắm tay hôm nay, có thể là sự tiếp nối của một hành trình dang dở. Nó nhắc nhở cả hai rằng, hạnh phúc từng hiện hữu, và có thể sẽ trở lại nếu họ dũng cảm nắm bắt. Cư dân mạng đồng loạt kêu gọi, mong họ tái hôn đi. Đây không chỉ là mong ước của fan, mà còn là sự phản chiếu khát vọng của nhiều người trong đời sống thực tế. Khát vọng về sự hàn gắn, về gia đình trọn vẹn, về tình yêu vượt qua thử thách. Bởi giữa một thế giới đầy biến động, câu chuyện của họ như một tia sáng khiến người ta tin rằng, đôi khi, tình yêu dù lạc mất vẫn có thể tìm về. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa đưa ra bất kỳ phản hồi chính thức nào. Nhưng đôi bàn tay đan vào nhau đã nói lên nhiều điều hơn mọi lời tuyên bố. Liệu họ có thật sự tái hợp? Liệu một ngày nào đó, họ sẽ đứng trước công chúng, nở nụ cười hạnh phúc và nói, chúng tôi đã trở về bên nhau? Không ai dám chắc, nhưng rõ ràng, khoảnh khắc này đã gieo một hạt mầm hy vọng. Và nếu phép màu ấy xảy ra, chắc chắn hàng triệu con tim sẽ cùng nhau vỡ òa trong niềm vui trọn vẹn.